Xin chào quý vị các bạn. Trên hình các bạn thể thấy đây là trọn bộ linh kiện của điện thoại Samsung G360 tại di động cao cấp.vn. Hôm nay di động cao cấp.vn xin giới thiệu với quý vị các bạn video giới thiệu dịch vụ sửa chữa điện thoại Samsung Galaxy Core G360 tại di động cao cấp.vn. Như các bạn đã biết, G360 là một trong những mẫu điện thoại tiếp nối sự thành công của series Samsung Galaxy mà khởi đầu là Samsung Galaxy S với thiết kế cực kỳ là đơn giản, gọn nhẹ, pin rời. Nó là đối thủ trực tiếp với iPhone S3 một thời. Qua thời gian thì việc Samsung Galaxy G360 bị hỏng lỗi là điều không thể tránh khỏi. Hiện nay trên thị trường có rất ít các cái cơ sở địa chỉ nhận thay thế sửa chữa Samsung G360 nói chung và các cái mẫu điện thoại Samsung đời thấp nói riêng. Nhưng với uy tín lâu năm gắn bó với điện thoại Galaxy, xin lỗi các bạn, gắn bó với điện thoại Samsung thì di động cao cấp.vn vẫn tiếp tục cung cấp dịch vụ sửa chữa điện thoại Samsung Galaxy G360 cho các cái fan đang sử dụng G360 yên tâm sử dụng. Khi quý hàng có lỗi sự cố liên quan đến Samsung G360 bị lỗi phần cứng, phần mềm, quý hàng chỉ cần mang máy qua các địa chỉ của di động cao cấp.vn, chúng tôi luôn có sẵn tất cả những cái linh kiện phục vụ quá trình sửa chữa điện thoại Samsung G360 với khách hàng. Thông tin cụ thể hơn, chính xác hơn về dịch vụ sửa chữa phần cứng, phần mềm của Samsung G360, quý hàng có thể vui lòng truy cập website www.diđộngcao-cấp.vn hoặc gọi thoại đường dây nóng 04 66 750 99. Chúng tôi sẽ tư vấn và hướng dẫn cụ thể cho quý vị các bạn. Tháo con này G360 ra là cả một khó khăn, không phải ai cũng có thể tháo được G360 ra. Đó, rất là vất vả trong quá trình tháo máy. Nhưng quá trình sửa chữa G360 thì cũng khá đơn giản thôi, do tất cả những cái linh kiện của G360 thứ nhất là đã có sẵn tại di động cao cấp.vn. Thứ hai là chúng tôi đã sửa rất là nhiều G360, do đó các cái lỗi trên G360 thì gần như là đã đoán định được trước, đã biết trước rồi. Ví dụ như mất loa trong, mất loa ngoài hay là nó lỗi như thế nào cũng đều đã có phương án cụ thể để xử lý rồi. Đây là bảng main bên trong của G360, nó cũng không có gì nhiều. Đó, do được cái thiết kế dưới dạng module, nó rất là đơn giản. Ví dụ đây là loa trong, xin lỗi các bạn, đây là phần loa ngoài, phần bảng main, tất cả được thiết kế cực kỳ là gọn gàng. Do đó khi mà gặp các cái vấn đề cần phải sửa chữa rất là nhẹ nhàng thôi. Đó, đây là phần khay sim này, loa ngoài này, loa trong này, camera, chân sạc. Đó, thông tin cụ thể hơn, chính xác hơn về dịch vụ sửa chữa, với hàng vui lòng liên hệ 04 66 750 99. Kỹ thuật viên của di động cao cấp.vn sẽ tư vấn và hướng dẫn cụ thể với quý vị các bạn. Xin cảm ơn quý vị các bạn đã xem video giới thiệu sản phẩm dịch vụ đang triển khai tại di động cao cấp.vn, địa chỉ cung cấp dịch vụ sửa chữa bảo hành điện thoại Samsung hàng đầu hiện nay.